Cháu trai 11 tuổi của tôi đã vén váy tôi lên, nhưng anh trai lại bảo tôi đừng chấp nhặt với trẻ con. Vì vậy, tôi thưởng cho cháu một mô hình ăn châm ân và nói rằng nó làm rất tốt. Kết quả vài ngày sau, nó lại làm điều tương tự, vén váy một cô dì xinh đẹp trong thang máy. Kết quả bị đưa lên mặt báo. Đêm giao thừa, tôi định đi chơi ở khu trò chơi điện tử. Anh chị rể thì cứ năn nỉ muốn đi nhờ xe. Lúc đó tôi không có ý kiến gì, miễn là không ảnh hưởng đến tôi là được. Nhưng khi tôi đang tập trung bắt búp bê, cháu trai 11 tuổi của tôi đến thầm Tiểu Bảo. Đúng lúc vén váy tôi lên, tôi vội vàng đánh tay nó ra và bắt đầu dạy dỗ Tiểu Bảo. Con đã lớn rồi, không thể giống như hồi bé, cứ vén váy người khác như thế nữa. Hiểu chưa? Nhưng thầm Tiểu Bảo lại tỏ vẻ như không nghe thấy. Con lườm tôi một cái. Chị dâu Liễu Như Yên cũng đứng về phía nó. Nó đâu có cố ý. Cô đừng chấp nhặt với trẻ con. Tôi chỉ còn biết nhìn anh trai Thẩm Nguyên Hạo. Hy vọng anh ấy sẽ đứng về phía tôi, nhưng anh ấy lại khuyên tôi, Tiểu Bảo còn nhỏ mà. Lúc nãy cô chắn tầm nhìn của nó. Nó gấp quá mới làm vậy thôi. Tôi nghe xong chỉ biết cười khẩy. Bỗng nhiên nảy ra một ý tưởng. Sau đó, tôi đưa hết xu trong tay cho Thẩm Tiểu Bảo. Tiểu Bảo, lúc nãy con làm rất tốt. Người lớn sẽ không chấp nhặt với trẻ con đâu. Con thích làm gì thì làm. Lát nữa cô mua thêm cho con một ăn châm ân to nữa. Yeah, cô thật tốt. Anh chị nhìn tôi với ánh mắt đầy tán thưởng. Cả nhà đều vui vẻ. Nhưng sau khi chia tay họ, tôi thở dài một tiếng. Thẩm Tiểu Bảo bị nuông chiều quá đà. Thật khó để nói ai là người chịu trách nhiệm. Mẹ tôi nghĩ Tiểu Bảo là độc đinh ba đời. Muốn chăng thì không cho sao. Bố tôi coi Tiểu Bảo như mạng sống của mình. Ai làm khó Tiểu Bảo, ông ấy sẵn sàng liều mạng vì nó. Chưa cần nói đến anh chị rể. Tiểu Bảo 5 tuổi mới cai sữa, 10 tuổi mới học cách tự lau. Trong môi trường nuôi dạy như vậy, Thẩm Tiểu Bảo trở thành đứa trẻ hư khiến cả khu phố ghét bỏ. Thậm chí còn liên lụy đến tôi, người sống cùng khu, bị gọi là cô chú hư. Nghe nói có cư dân lập hẳn một nhóm chat, nghiên cứu cách đuổi gia đình chúng tôi đi. Thậm chí có người còn muốn trả thù. Lúc này tôi vừa về đến cửa, vừa cắm chìa khóa vào ổ, thì phát hiện ổ khóa bị kẹt. Tôi cảm thấy không ổn. Dùng điện thoại soi thử. Quả nhiên lỗ khóa bị ai đó nhét kín. Trong lúc chờ thợ sửa khóa, tôi nghẹn ngào đăng bán nhà lên trang web bất động sản. Giá thấp hơn thị trường 20.000 tệ. Ngày hôm sau đã có người muốn mua. Nhưng tôi phát hiện, trên sổ đỏ, tên chủ sở hữu đã đổi thành anh trai tôi. Tôi hoàn toàn bị sốc. Sổ đỏ này đã bị sửa từ khi nào? Tôi bắt đầu suy nghĩ kỹ. Cuối cùng nhớ ra, 3 tháng trước, sổ đỏ bị Thẩm Tiểu Bảo xé rách. Mẹ tôi ngay lập tức hứa sẽ giúp tôi làm lại. Sau khi làm xong, bà còn chụp ảnh gửi cho tôi xem. Tôi thấy không có vấn đề gì nên không kiểm tra kỹ. Giờ nghĩ lại, ảnh bà gửi chắc chắn là giả. Càng nghĩ kỹ, 6 tháng trước, anh chị rể cãi nhau vì chuyện mua nhà. Nhưng bây giờ họ lại không nhắc đến chuyện này nữa. Lúc này, tôi không kiềm được mà rơi nước mắt. Và hạ quyết tâm phải lấy lại ngôi nhà của mình. Dù phải trả giá bằng bất cứ điều gì, trong nửa tháng sau, tôi bắt đầu thu thập chứng cứ. Cuối cùng, tôi tìm thấy đoạn video quay lại lúc sang tên. Hóa ra chị dâu đã giả danh tôi ký tên. Vì vậy, tôi chuẩn bị kiện anh chị rể trong vài ngày tới. Nhưng chưa kịp nói ra, nhà anh chị rể đã xảy ra chuyện trước. Hôm đó, khi tôi tan làm về, một cặp đôi trẻ trong thang máy gọi tôi lại. Chàng trai hỏi tôi, cô có phải phụ huynh của Thẩm Tiểu Bảo không? Không cần hỏi, chắc chắn Thẩm Tiểu Bảo lại gây chuyện rồi. Tôi vội vàng xua tay, không phải đâu. Nhưng chàng trai không tin, tôi đã hỏi ban quản lý rồi. Cô chính là cô của nó. Cô gái cũng kéo anh ta lại. Thôi, chúng ta cứ báo cảnh sát trực tiếp đi. Nghe xong, tôi bật cười. Đúng vậy, có chuyện thì tìm cảnh sát. Tiện cho bạn, cho tôi, cho mọi người. Nói xong, tôi bước thẳng ra khỏi thang máy. Tuy nhiên, khi tôi đang gọi video với luật sư, điện thoại của mẹ tôi đến Triệu Thái Hà đột nhiên gọi đến. Lan Lan, có phải con bảo người ta báo cảnh sát bắt Tiểu Bảo không? Cô nói gì vậy? Con gái chết tiệt này. Sao lại chống đối gia đình mình thế? Con mau qua đây ngay. Tôi do dự một chút, nhưng vẫn quyết định qua xem thử. Trong phòng anh trai, 4 cảnh sát đứng đó, cùng cặp đôi trẻ mà tôi gặp trong thang máy. Cô gái đang khóc. Anh chị rể và mẹ tôi đều đứng đó, mặt tái mét. Liễu Như Yên thấy tôi liền lao tới. Có làm cô như cô không? Cùng người ngoài hành hạ cháu ruột của mình. Tôi nhanh nhẹn tránh ra. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Có chuyện gì thì nói đi. Mẹ tôi ôm chặt lấy Thẩm Tiểu Bảo. Lan Lan, con đến đúng lúc rồi. Người ta đến tận nhà để bắt nạt.
Con Thẩm Tiểu Bảo thì chẳng hề sợ hãi, thậm chí còn đang cười. Tôi không có kiên nhẫn để dây dưa với họ, trực tiếp hỏi cảnh sát, xin hỏi ở đây đã xảy ra chuyện gì vậy? Cảnh sát trả lời, cháu trai cô trong thang máy đã vén váy cô gái này. Cô gái có trách mắng vài câu, nó liền đụng vào lưng cô ấy. Tôi lập tức giả bộ kinh ngạc, nhưng trong lòng đã cười thầm. Xem ra sự khuyến khích của tôi đã có hiệu quả. Lúc này, mẹ tôi không hài lòng lên tiếng, trẻ con nghịch ngợm thôi mà. Người lớn như vậy còn chấp nhặt với trẻ con. Chàng trai run lên vì tức giận. Anh ta bước tới trước mặt tôi. Nhà cô chỉ có cô là hiểu lý lẽ. Tên tôi là phụ thân, còn đây là vợ tôi. Hải Gia đến cô ấy đang mang thai. Cô hãy xem đoạn video này. Sau đó, Hải Gia đưa điện thoại cho tôi. Trong video, cặp đôi trẻ vừa vào thang máy. Thẩm Tiểu Bảo liền chạy ào vào. Hải Gia hỏi nó, bạn đi tầng mấy? Nhưng Thẩm Tiểu Bảo không thèm trả lời. Nó nhảy lên nhấn tầng. Thấy nó vô lễ, cặp đôi trẻ cũng không thèm để ý đến nó nữa. Lúc này, Thẩm Tiểu Bảo đột nhiên vén váy Hải Gia lên. Hải Gia sững sờ, bạn làm cái gì vậy? Xem thử bên trong bạn mặc quần áo chưa? Phụ thân nghe xong nổi giận, con đã lớn thế này rồi. Giáo viên không dạy con rằng không được động vào đồ của người khác sao? Thẩm Tiểu Bảo không nói gì, quả thật là thiếu giáo dục. Lúc này cửa thang máy mở ra, Thẩm Tiểu Bảo đâm đầu vào lưng Hải Gia, rồi lao ra khỏi thang máy. Xem xong video, tôi chưa kịp mở miệng, mẹ tôi đã chỉ vào phụ thân mắng, ông nói ai thiếu giáo dục. Thằng bé nhà tôi ông có quyền nói sao? Tôi vừa định kéo mẹ tôi ra, thì nhớ đến chuyện sổ đỏ. Quyết định ngồi yên quan sát, chỉ thấy phụ thân phản bác, tôi nói sự thật. Vợ tôi đang mang thai. Mẹ tôi lại nhìn Hải Gia. Cô bé này mới bao nhiêu tuổi? Bé thế mà đã mang thai rồi à? Chẳng phải đứa con hoang, lén cha mẹ bỏ nhà đi chứ? Hải Gia lập tức nổi giận. Chúng tôi là vợ chồng hợp pháp, đã đủ tuổi kết hôn hợp pháp rồi. Phụ thân khuyên cô ấy, đừng giải thích với bà ấy làm gì. Vợ tôi đang mang thai, cháu trai bà đụng vào lưng cô ấy. Có camera giám sát làm bằng chứng. Nhưng mẹ tôi ngay lập tức cắt ngang. Ông định tống tiền à? Vợ ông không phải vẫn đứng đây khỏe mạnh sao? Lần này không có vấn đề gì lớn. Nhưng chúng ta sống cùng một đơn nguyên, cùng dùng chung một thang máy. Mẹ tôi lại cắt ngang. Ông không cho cháu tôi dùng thang máy nữa à? Ông mua thang máy rồi à? Lúc này cảnh sát không chịu nổi nữa. Bà đang gây rối vô lý. Tôi sẽ còng tay bà ngay bây giờ. Mẹ tôi lúc này mới miễn cưỡng im miệng. Phụ thân tiếp tục nói, không ai cấm nhà bà dùng thang máy. Chỉ là tôi lo vợ tôi sau này bụng to hơn. Tháng cuối thai kỳ nên ít ra ngoài thôi. Ở trong nhà thì chẳng ai đụng được cô ấy. Cảnh sát hoàn toàn mất kiên nhẫn. Thôi, hòa giải thất bại. Theo quy trình, trước tiên đưa phụ nữ mang thai đến bệnh viện kiểm tra. Mẹ tôi biết rằng điều này sẽ khiến bà phải trả tiền, liền vội vàng nhượng bộ. Đừng, tôi thấy cô gái này trông rất khỏe mạnh mà. Không cần kiểm tra đâu. Chẳng phải chỉ cần bảo Tiểu Bảo đừng đụng vào vợ ông là xong sao? Tôi đã nói với nó rồi, được chưa? Kiểm tra hay không cũng không quan trọng. Chủ yếu là nhắc nhở các người sau này cẩn thận hơn. Ngoài ra, cháu trai bà phải xin lỗi vợ tôi và viết giấy cam kết. Lúc này, chị dâu Liễu Như Yên, người từ đầu chưa lên tiếng, bỗng nhiên hoảng loạn. Vợ ông là cái gì chứ? Bảo Tiểu Bảo của chúng tôi xin lỗi, còn viết giấy cam kết. Mơ giữa ban ngày, chúng tôi muốn thương lượng. Nhưng đứa trẻ nhà các người nếu không dạy dỗ tốt, thì... Liễu Như Yên cắt ngang, vợ ông mang thai ghê gớm lắm à. Ông hãy đợi cô ta sinh con xong rồi hẵng nói. Phụ thân hoàn toàn nổi giận, lao tới trước mặt. Bà nói lại lần nữa xem, anh trai tôi đến Thẩm Vân Hạo đến cũng bước lên, tóm lấy cổ áo phụ thân, ông định đánh người hả? Nói xong, anh ta giật tung kính mắt của phụ thân. Phụ thân cũng không chịu thua, đấm thẳng vào mặt anh trai tôi. Hiện trường ngay lập tức hỗn loạn. Cảnh sát bắt đầu duy trì trật tự. Lúc này, Hải Gia định cúi xuống nhặt kính mắt của phụ thân, nhưng bị Thẩm Tiểu Bảo đẩy ngã. Bụng cô ấy va thẳng vào góc bàn. Cô ấy ngất lịm ngay tại chỗ, máu bắt đầu rỉ ra. Con của Hải Gia không còn nữa. Phụ thân không chấp nhận hòa giải. Vì Thẩm Tiểu Bảo là trẻ vị thành niên, nên trách nhiệm thuộc về anh trai và chị dâu tôi. Phụ thân yêu cầu bồi thường 500.000 tệ. Mẹ tôi nghe xong liền mắng, điên rồi à? Một đứa bé mà đòi 500.000 tệ. Sao không đi cướp luôn đi? Cảnh sát truyền lời tỏ ra rất chán ghét. Nếu không đồng ý thì ra tòa.
Không bồi thường thì sẽ cưỡng chế thi hành. Tôi rất rõ ràng. Bố mẹ và anh chị cộng lại cũng không có 500.000 tệ. Vì vậy, tất cả đều nhìn về phía tôi. Lan Lan, hay là bán căn nhà của con trước đi. Dù sao trong nhà cũng có giường của con. Tôi cười lạnh, lấy từ trong túi ra một tập tài liệu. Sau đó, tôi bình tĩnh nói với cảnh sát. Đồng chí cảnh sát, tôi cũng muốn báo án. Có người đã bán nhà của tôi, trong khi tôi không hề có mặt.